thì sao bà lấy tiền bà mua thuốc cho em ui để nhất trí ngay cái chú Mạnh không về ông bà bỏ quá về cái bổ về nó còn phải một về từ hôm nào một về từ hôm kia thế mà bà nội không chở con nào đấy thế bao giờ cho bao giờ cậu này bao giờ đi mấy chú Mạnh lên Hà Nội chơi nhá con đi đâu này con đi Hà Nội không chú Mạnh không đi Hà Nội đi Hà Nội năm bác với ấy đi kiểu này chết rồi đi Hà Nội cho đi Hà Nội này vậy nó còn bổ cái gì đây đấy đấy nó bổ ra phía sau đây này đấy nó bổ có tiền tao quý tiền cha tao chuyển mày ra đây ở thì là cứ bao giờ chú Mạnh về bà chở con Giang thì bố mẹ con đưa tiền cho mày nuôi mày ở đây chứ mà con nó một con thế thì mai ngày kia cho thằng này nó đi xem tập duyệt binh đi đi với chú Mạnh qua đi xem duyệt binh Hà Nội đi đó